Bộ phim Núi và Biển của tôi của Đàm Tùng Vận sắp lên sóng. Liệu câu chuyện về một nữ chính khởi nghiệp kinh doanh có thể vực dậy rating? Đàm Tùng Vận, từ lâu được coi là người đẹp câu view, dường như gần đây đã gặp phải một chút khó khăn. Hai bộ phim truyền hình liên tiếp của cô, Sao Seo Sao và Sao Yujin Renchia Sao, đều không đạt được kỳ vọng về mặt phê bình. Ngay cả sự xuất hiện đặc biệt của nữ diễn viên nổi tiếng Triệu Lệ Dĩnh trong Sao Seo Sao cũng không thể đảo ngược được sự đón nhận kém cỏi chung của khán giả. Điều này đã gây lo ngại cho nhiều khán giả và giới chuyên môn trong ngành. Mặc dù vị thế của cô như một nữ diễn viên trẻ nổi tiếng vẫn vững chắc, nhưng việc thiếu một tác phẩm mới thực sự tiêu biểu có thể làm giảm sức hút của cô. Tuy nhiên, đừng lo lắng, một bước ngoặt có thể sắp đến. Bộ phim cổ trang Sao Me Mountain and Sea Sao, trước đây là Sao Me and Me Fate Sao, của Đàm Tùng Vận dự kiến sẽ ra mắt trên CCTV vào tháng 3. Trong phim, cô sẽ hoàn toàn rũ bỏ hình tượng ngây thơ và ngọt ngào trước đây, vào vai một người phụ nữ vươn lên từ một công nhân nhà máy bình thường trở thành một nữ doanh nhân thành đạt. Bộ phim này được nhiều người coi là tác phẩm trở lại quan trọng của cô, và tiềm năng trở thành hit của nó đến từ hai điểm thu hút chính. Điểm nổi bật một, từ cô gái ngoan đến nữ chính, sự trở lại đầy mạnh mẽ của một nữ diễn viên tài năng. Núi tôi và biển tôi được chuyển thể từ tiểu thuyết Núi và Biển của tôi của nhà văn đoạt giải văn học Mao Đôn, Lương Hiểu Sinh, một câu chuyện có sức nặng đáng kể. Phim kể về cuộc đời của Phụ Vạn Chi, do Đàm Tùng Vận thủ vai, một người phụ nữ sinh ra ở vùng núi Quý Châu, và cuộc sống đầy biến động nhưng huy hoàng của cô. Sau khi chịu đựng những cú sốc kép từ gia đình và các mối quan hệ, cô kiên quyết bỏ học đại học và lên tàu đến Thâm Quyến để trở thành một công nhân nhà máy bình thường. Tuy nhiên, từ chấp nhận số phận không có trong từ điển của Phụ Vạn Chi. Cô bắt đầu từ công việc buôn bán ngoại thương cơ bản nhất, học thêm buổi tối, chăm chỉ học tiếng Anh, nắm bắt cơ hội của thời đại và vượt qua vô số thăng trầm, cuối cùng thành lập công ty ngoại thương của riêng mình và trở thành một nữ doanh nhân quyền lực trong giới kinh doanh Thâm Quyến. Ở tuổi trung niên, sau khi đạt được thành công, bà đã giao lại công ty cho một đội ngũ chuyên nghiệp và trở về quê hương cùng với người con nuôi mồ côi và người bạn tâm giao Gao Xiang, do Gao Zitting thủ vai, để cống hiến cho quê nhà, hoàn thành vòng đời từ ra đi đến trở về. Mặc dù bộ phim có sự góp mặt của các nhân vật nam quan trọng, nhưng cốt lõi của nó chắc chắn là hành trình trưởng thành đầy gian truân của Phang Wan Chư. Đây chính xác là kiểu vai diễn mà Đàm Tùng Vận cần nhất hiện nay. Trong những năm đầu sự nghiệp, diễn xuất tinh tế và cảm động của cô trong các bộ phim như Sao Go Ahead Sao và Sao The Sword and the Brocade Sao đã nhận được sự công nhận rộng rãi. Tuy nhiên, các bộ phim gần đây như Sao The Carefree Life Sao và Sao The Legend of Sujin Sao, hoặc do cốt truyện quá mỏng hoặc do các nhân vật vẫn bị bó buộc trong hình mẫu cô gái ngọt ngào, tập trung vào tình yêu, đã hạn chế cơ hội diễn xuất của cô và thậm chí còn bị chỉ trích là có phong cách diễn xuất một chiều. Trong Sao Me Mountain and Sea Sao, cô đảm nhận thử thách hóa thân vào một nhân vật từ một cô gái trẻ ngây thơ ở độ tuổi đôi mươi đến một nữ doanh nhân trung niên dày dạn kinh nghiệm, một khoảng thời gian dài với những trải nghiệm cuộc sống đầy kịch tính. Điều này không chỉ đơn thuần là thay đổi trang phục, vai diễn đòi hỏi phải khắc họa sự chuyển biến nội tâm và trưởng thành của nhân vật, từ sự bướng bỉnh ngây thơ của một cô gái miền núi đến sự kiên cường và tinh thần bất khuất của một người lao động nhập cư, đến sự sắc sảo và quyết đoán của một doanh nhân, và cuối cùng là sự minh mẫn và điềm tĩnh của một nữ doanh nhân thành đạt. Khán giả và người hâm mộ hy vọng rằng cô ấy có thể tận dụng cơ hội này để rũ bỏ những gánh nặng trong quá khứ, hoàn thành một sự chuyển mình ngoạn mục trong kỹ năng diễn xuất và thực sự củng cố danh tiếng của mình như một nữ diễn viên quyền lực. Năm 1988, cô gái 20 tuổi Phang Wan Chư đã đánh cược cả tuổi trẻ của mình vào tấm vé đến thành phố. Từ việc siết chặt ốc vít trên dây chuyền lắp ráp đến việc học hành vất vả ở trường đêm, từ việc bị các doanh nhân Hồng Kông coi thường đến việc trở thành một nữ doanh nhân thành đạt, cô đã phải nuốt những chiếc bánh bao mốc meo và chịu đựng nỗi tuyệt vọng khi bị lừa mất 300.000 nhân dân tệ tiền thanh toán. Đằng sau thành công của cô là những mối quan hệ gia đình tan vỡ và một nỗi hối tiếc không thể bù đắp. Dù biển cả có bao la đến đâu, vẫn phải có một ngọn núi để quay về phơi khô tất cả. Đây không phải là huyền thoại về một nữ anh hùng mạnh mẽ, mà là cẩm nang sinh tồn được viết nên từ những vết thương của cả một thế hệ. Chỉ với 200 nhân dân tệ, bà ấy mang số tiền quyên góp được từ cả làng và bắt chuyến tàu màu xanh đi về phía nam đến Thâm Quyến. Cảnh tượng ấy giống như một bức ảnh cũ, toa tàu nóng đến nỗi mồ hôi có thể khô lại, và bên ngoài cửa sổ là những cánh đồng lúa trải dài bất tận cùng những cái tên rồi sẽ bị lãng quên. Năm 1988, ở tuổi 20, Phang Wan Chư đã dùng tuổi trẻ của mình làm thế chấp để có được tấm vé đến thành phố. 3 tháng sau, cô có kinh nghiệm làm việc đầu tiên trong một nhà máy. Máy móc chạy rất nhanh và mọi người không thể theo kịp. Cô siết chặt ốc vít trên dây chuyền lắp ráp đến nỗi móng tay cong ra ngoài. Một nửa số tiền làm thêm giờ của cô bị phòng nhân sự lấy đi với lý do thời gian thử việc như một nhát dao cứa vào da thịt, buộc cô phải tự dán băng cá nhân lên mình. Khoảng thời gian khó khăn đó không chỉ toàn là nỗi cay đắng thi vị trong vở kịch.
cô và những người bạn cùng phòng đã khóc suốt đêm, một số người trộn nước mắt vào mì ăn liền, trong khi những người khác chỉ đơn giản là ngủ mà không ăn gì. Phang Wan Chư chọn cách trộn nước mắt vào mì ăn liền, rồi ngày hôm sau cô đăng ký học thêm buổi tối, tiếng Anh, kế toán, thương mại quốc tế, học tất cả các môn có thể. Cô biết rằng chỉ nước mắt thôi sẽ không cứu được cô. Có một cảnh như thế này, tại Trung tâm Thương mại Thế giới Trung Quốc, Phang Wan Chư đi dép nhựa, đưa danh thiếp cho một doanh nhân Hồng Kông. Ông ta liếc nhìn gót chân phồng rộp của cô và thản nhiên nhận xét, một cô gái đại lục thì biết gì về Forbes, như thể muốn vạch trần bộ mặt thật của cô. 10 năm sau, chính doanh nhân đó lại yêu cầu cô tăng thêm 5% hạn ngạch trong hợp đồng. Cuộc sống quả thật lặp đi lặp lại, câu chuyện về việc cô ấy bị lừa còn đau lòng hơn. Cô ấy thiếu 300.000 nhân dân tệ tiền thanh toán, và trong khi ngồi xổm ở lối vào nhà kho ăn một chiếc bánh bao hấp, cô ấy phát hiện ra nó bị mốc, nhưng vẫn nuốt chửng. Khoảnh khắc nuốt chửng đó, được ghi lại trên camera, đã gây ra một làn sóng bình luận trên màn hình với nội dung nghẹt thở. Trên thực tế, những người sinh năm 1970 đã bình luận trong phần bình luận, đừng diễn, thực sự là như vậy, như một lời chú thích chính thức về việc những năm đó là thời kỳ phải chịu đựng bằng cách nuốt trôi sự oán giận. Để tái hiện những chi tiết này, các diễn viên đã rất nỗ lực. Đàm Tùng Vận đã giảm 7 kg cho cảnh quay này và thậm chí còn đến chợ rau ở Quý Dương để luyện giọng bằng cách mặc cả với những người phụ nữ lớn tuổi. Sau khi quay cảnh với chiếc bánh bao hấp bị mốc một nửa, cô ấy thực sự bị đau bụng và phải nhập viện, nhưng vẫn tiếp tục quay phim sau khi được truyền dịch. Nam diễn viên kỳ cựu Wang Jin Song đã nói thẳng sự thật chỉ bằng một câu, 9 trong 10 nữ lãnh đạo mạo hiểm đến thâm quyến vào những năm 1990 đều bị đau bụng. Bạn không thể cười lớn, bởi vì đây không chỉ là một bộ phim, đó là sự thật lịch sử. Điều đáng buồn hơn nữa là sau khi cô ta trở thành một người được gọi là thành công, rạn nứt trong gia đình cô ta không tự động được hàn gắn. Cô ta đưa con gái mình đến thâm quyến, chỉ để nhận lại lời đáp trả gay gắt, mẹ đã bỏ rơi con ở quê nhà hồi đó, giờ mẹ lại nghĩ mua vài con búp bê sẽ bù đắp được sao? Câu nói này đã xé toạc bức màn thành công. Bộ phim không cố gắng tạo ra sự hòa giải, cô bé đóng sầm cửa lại với một tiếng gầm rú chói tai. Những vết thương lòng của những đứa trẻ bị bỏ rơi không thể dễ dàng được chữa lành bằng một căn biệt thự hay một món quà. Cuối cùng, máy quay đưa cô trở lại Quý Châu, cô đưa đứa con nuôi trên núi và những nhân viên chủ chốt của công ty lao thẳng vào quê hương mình, Thâm Hương Định, ngôi nhà cũ dột nát. Cô dùng chậu hứng nước mưa với mối tình đầu, Cao Tương. Cô nói điều khiến những người đang vất vả mưu sinh ở Bắc Kinh, Thượng Hải và Quảng Châu phải ghen tị. Dù biển cả có rộng lớn đến đâu, vẫn cần có một ngọn núi để quay về phơi khô tất. Những lời này như một gáo nước lạnh dội xuống, từ từ quét sạch ảo tưởng của những người đang lao động vất vả ở thành phố. Đài CCTV8 đã cắt kịch bản gốc 40 tập xuống còn 30 tập, loại bỏ nhiều khoảnh khắc mãn nguyện và giữ lại nhiều khoảnh khắc đau lòng hơn. Bàn tay bị kẹt trong máy móc, bạn thân quay lưng với nhau vì một đơn đặt hàng, thư trúng tuyển đại học bị mẹ giấu suốt 10 năm, tất cả đều là những hậu quả có thật trong cuộc sống, nhưng bộ phim cũng mang đến những cử chỉ nhỏ nhặt. Bạn học cùng lớp học đêm góp tiền giúp cô kiện tụng, bà chủ nhà cho cô thêm thịt ngỗng quay, nhân viên hải quan đọc các điều khoản trong thư tín dụng bằng tiếng Quảng Đông. Những hành động tử tế tưởng chừng như không đáng kể này lại chính là sức mạnh thực sự níu kéo mọi người. Không có phép màu nào trong câu chuyện này, cô ấy từng được các tác phẩm chính thống gán cho biệt danh nữ chính mạnh mẽ, nhưng thực tế lại giống như một cuốn cẩm nang sinh tồn, chỉ còn 200 nhân dân tệ trong túi. Hãy học một kỹ năng thực tế trước đã, khách hàng lừa đảo khiến bạn trắng tay, hãy viết thư tự phê bình trước khi ra chợ, quan hệ gia đình đổ vỡ, đừng xin lỗi trước, hãy sửa mái nhà trước đã, mỗi bước đi phải được thực hiện vững chắc trước khi có cơ hội tiếp theo. Tên phim đã được đổi từ Tôi và cuộc đời thành Núi tôi và biển tôi, nghe có vẻ nhẹ nhàng nhưng lại tàn khốc ở cốt lõi. Ngọn núi tượng trưng cho sự vướng mắc, biển tượng trưng cho dục vọng, và những ai vượt qua được nó sẽ kể lại câu chuyện của mình với những vết thương. Bộ phim dự kiến sẽ được phát sóng vào năm 2026 và được kỳ vọng sẽ thống trị các chủ đề thịnh hành. Một số người đã khóc khi xem phim, trong khi những người khác cho rằng nhịp phim chậm. Điều này cũng dễ hiểu, ai cũng có một phiên bản thâm quyến nguyên bản mang tính tự truyện trong ký ức của mình. Điều này không khuyến khích bạn ăn bánh mì mốc mà chỉ là lời nhắc nhở rằng đôi khi thành công thực sự có nghĩa là để lại những vết thương bên ngoài và giữ lấy mái ấm trong trái tim mình.